Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm một đĩa cà tím chiên nước mắm nhanh gọn nhưng rất là bắt cơm để đổi vị cho bữa cơm gia đình nha. Lâu lâu ăn thanh đạm một bữa vậy mà hấp dẫn hơn cả thịt cá luôn đó. Công thức chiên nước mắm kiểu này bất bại luôn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Các bạn cũng có thể truy cập vào website Cô Ba Bình Dương để xem những công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Món này làm nhanh lắm. Đầu tiên mình sơ chế cà tím, cho vào thau nước 1 muỗng cà phê muối và cho vào nửa trái chanh, hòa tan. Cà tím thì có nhiều loại. Mình mua cà tím trái to nên mình sẽ cắt từng đoạn khoảng 5 cm như vậy. Xong rồi cắt dọc lại, độ dày khoảng 2 cm. Với cà nhỏ trái dài thì các bạn cắt khoanh tròn hoặc xéo tùy thích nha. Cắt xong thì cho ngay vào thau nước, ngâm để cà không bị đen ha. Mình cắt nhỏ phần hành lá đã chuẩn bị khoảng từ 2 đến 3 tép hành lá nha. Bạn nào thích cay thì mình dùng thêm vài trái ớt cắt khoanh hoặc là băm ra cũng được. Mình dùng 3 trái ớt nhỏ nha. Tỏi thì mình dùng khoảng 3 tép, cắt nhỏ và băm nhuyễn ra. Tiếp theo, vớt cà tím ra rổ cho ráo nước nè. Sau đó thì mình rắc vào cà tím một ít bột chiên giòn hoặc là bột bắp cũng được. Các bạn rắc đều rồi xóc lên cho cà áo sơ một lớp mỏng là được ha. Mình dùng khoảng 3 muỗng canh bột đó các bạn. Cho dầu vào chảo khoảng 4 muỗng canh. Khi dầu nóng thì mình cho cà tím vào chiên với lửa vừa. Nhớ trở cà cho chín đều nha các bạn. Và cà xém vàng như thế này là được rồi nè. Mình vớt ra đĩa ha. Làm sốt nữa là xong nè. Còn lại một ít dầu trong chảo. Các bạn cho tỏi vào phi cho đến khi tỏi chuyển hơi vàng thì mình cho vào 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng canh nước, một chút xíu bột ngọt nếu mà bạn nào ăn được ha. Khuấy cho tan gia vị. Khi hỗn hợp sôi lên thì mình cho hành lá, ớt cắt khoanh vào và tắt bếp. Rưới đều hỗn hợp sốt lên đĩa cà mới vừa chiên xong. Thơm quá, ăn liền cho nóng nha các bạn. Món này đơn giản vậy mà ngon lắm. Ăn với cơm rất là bắt luôn. Nhiều khi chỉ cần một đĩa cà tím đơn giản như vậy mà ngon đỡ ngán hơn thịt cá đó các bạn. Vị béo thơm của cà tím hòa cùng vị mặn ngọt hài hòa của sốt nước mắm, vị cay nhẹ của ớt rất là kích thích vị giác. Chúc các bạn có những bữa cơm thật ngon miệng nha. Nếu thích nhớ like cho mình và bấm nút đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.